Chào mừng quý cô bác đã quay trở lại chương trình bình luận kinh tế cùng Phú Lam. Chào bà con cô bác gần xa. Hôm nay Phú Lam xin mời quý vị cùng chèo xuồng ngược dòng thông tin, khám phá một khúc quanh lớn của nền kinh tế năm 2026. Đừng để vẻ ngoài lấp lánh như cá lóc quẩy nước đánh lừa. Phía sau lớp ván đó là một dòng chảy xiết, đầy buồn lầy và rễ mục. Phần 1. Bức tranh kinh tế 2026, dòng nước ngầm đang đổi dòng. Ai không chèo sẽ bị cuốn trôi. Năm 2026, con nước dữ đã tới. Ai còn neo đậu? Bà con mình vẫn tin rằng chỉ cần siêng năng cày cuốc, tiết kiệm từng đồng là sẽ có ngày lên bờ. Nhưng thời buổi này, cái niềm tin đó giống như trồng lúa mùa mà không coi địch con nước, dễ bị úng, dễ mất trắng. Tiền bạc giờ không còn chạy theo lối cũ. Nó như con cá linh mùa nước nổi, bơi theo dòng chảy mới. Ai không biết cách giăng lưới thì chỉ còn lương, là chiếc ghe để vượt qua con nước lớn. Việc làm, cái chòi an toàn đang bị lũ cuốn. Ngày xưa, có việc làm là như có cái chòi giữa đồng, mưa gió gì cũng có chỗ núp. Nhưng giờ, cái chòi đó đang một chân. Gió lớn một cái là bay mất. Tỷ lệ thất nghiệp ở Mỹ từ mức thấp kỷ lục 3,6% năm 2023 đã nhích lên 4,3% cuối năm 2025. Nghe thì như con số nhỏ, nhưng giống như nước rò mái, lâu ngày sẽ ngập cả nhà. Cái nguy là ở chỗ, việc làm cũ đang mất dần. Việc làm mới thì đòi hỏi kỹ năng như chèo xuồng bằng chân, ai không tập trước thì chỉ biết ngồi nhìn xuồng trôi. Trí tuệ nhân tạo giờ không còn là chuyện trong bản tin. Nó là con cá mập đang bơi trong ao làng, nuốt chửng những người không biết bơi kiểu mới. Một người biết 3 thứ tiếng, làm việc 12 tiếng mỗi ngày, vẫn có thể bị thay thế nếu không biết dùng công cụ số. Giống như người giỏi bắt cá nhưng không biết dùng lưới điện, cá vẫn trôi qua mà tay thì trắng trơn. Nguy hiểm hơn cả là sự ngủ quên. Nhiều người vẫn ngồi chờ con nước rút, mong trời quang mây tạnh. Nhưng họ quên rằng con nước này không phải nước mùa, nó là nước lũ từ thượng nguồn. Không chờ ai. Trong khi đó, người tỉnh táo đã bắt đầu học nghề mới, chuyển hướng như người biết đổi từ trồng lúa sang nuôi cá khi đất nhiễm phèn. Thị trường lao động giờ không còn trọng bằng cấp, mà trọng tốc độ thích nghi. Ai biết học công nghệ, biết tối ưu dữ liệu, biết sáng tạo nội dung, người đó như người biết chèo xuồng ba lá giữa dòng xiết. Còn ai không biết thì chỉ còn hai đường, làm việc dưới giá trị, hoặc nhận lương không đủ mua gạo. Chính phủ có thể tung ra gói cứu trợ như phát gạo mùa lũ, nhưng không thể thay đổi sự thật rằng cái nhà lá gọi là việc làm ổn định đang bị mối ăn từ trong. Thế giới không cần thêm người gõ văn bản, không cần thêm người làm việc tay chân. Thế giới cần người biết vận hành hệ thống, như người biết điều khiển máy cày bằng điện thoại. Ai biết tạo ra giá trị thật sẽ được trả công xứng đáng. Còn ai không biết, sẽ sống nhờ lòng thương hại hoặc bị bóc lột dưới danh nghĩa việc làm ổn định. Ngành ngân hàng, kế toán hành chính, từng là ruộng lúa tốt, giờ đang bị nhiễm phèn. Trong khi đó, các ngành như dữ liệu, công nghệ, tài chính cá nhân, kinh doanh tự do như ao nuôi cá tra đang phất lên vì hợp thời. Nếu bà con vẫn nghĩ giữ việc cũ là đủ, thì giống như người giữ ghe cũ giữa mùa giông, dễ bị lật úp bất cứ lúc nào. Không ai được an toàn. Không bằng cấp nào là cái phao cứu sinh. Chỉ có khả năng học hỏi nhanh hơn, tốc độ thay đổi mới là cái neo giữ ghe. Ai còn bám víu vào suy nghĩ cứ chăm chỉ là được thì sẽ bị bỏ lại như người không kịp lên bờ khi nước lớn. Thế giới đang tái định nghĩa lại khái niệm người lao động. Và bà con cần tự hỏi, mình còn thuộc về lực lượng có giá trị không? Nếu không, thì phải thay đổi ngay. Hoặc chấp nhận một ngày nào đó sẽ bị cuốn trôi như chiếc xuồng không người lái. Khi chính phủ là người mua hàng lớn nhất, thì cái gọi là tăng trưởng GDP giống như con cá được bơm nước cho to, nhìn thì mập mạp, nhưng ruột rỗng. Năm 2023, GDP đạt khoảng 27,7 nghìn tỷ đơn vị tiền. Năm 2024 lên hơn 29 nghìn tỷ. Dự báo 2,2 nghìn tỷ năm 2023 lên 6,8 nghìn tỷ năm 2024. Và dự kiến vượt 7,1 nghìn tỷ năm 2025. Đây không phải là con số ngẫu nhiên, nó là bằng chứng của một nền kinh tế sống nhờ hơi thở nhân tạo, như người bệnh sống nhờ máy thở. Chính phủ không phải là doanh nghiệp, họ không bán hàng, không tạo ra lợi nhuận. Họ chỉ chi tiêu để giữ cho cái mặt nước không bị vỡ bờ. Nhưng phía dưới, dòng chảy đang đổi hướng, và ai không biết bơi sẽ bị cuốn mất. Phần 2.
Con nước nợ nần lạm phát như thủy triều, rút rồi lại dâng. Bà con mình thử tưởng tượng, một gia đình quanh năm sống bằng tiền vay. Chi tiêu thì như nước lũ tràn đồng, còn thu nhập thì nhỏ giọt như nước rỉ từ mái tranh. Đó chính là tình cảnh của nền kinh tế Hoa Kỳ hiện nay, một chiếc xuồng đang chở quá tải, mà mái chèo thì đã gãy mất một khúc. Chính phủ sống bằng thuế, tức là tiền mồ hôi nước mắt của dân. Nhưng cái gầu thuế thì nhỏ, thì quá lớn. Họ phải múc thêm từ giếng nợ. Và cái giếng ấy giờ đã sâu tới mức không thấy đáy, hơn 37.000 tỷ đơn vị tiền, một con số như con nước nổi tràn bờ. Không ai kịp đắp đê. Họ vay nợ như người dân vay lúa đầu mùa. Nhưng không phải một mùa, mà là mấy chục năm. Đến lúc không ai cho vay nữa, hoặc lãi cao như lúa giống bị sâu ăn, thì lấy gì mà trả? Lúc đó họ quay sang cái cối xay tiền, ngân hàng trung ương. Họ in thêm tiền, như người nông dân xay gạo từ rơm. Tiền không có thật, chỉ là con số trên giấy, như cá vẽ trên mặt nước. Những đồng tiền ấy được bơm vào các dự án nghe thì hay, nhìn thì đẹp, nhưng thực chất là những cú hô hấp nhân tạo cho một thân thể đang đuối nước. Không có cải cách, không có năng suất tăng lên, chỉ là tiền xoay vòng như nước trong lu bị khuấy hoài mà không thêm giọt mới. Tăng trưởng kiểu này giống như ghe chạy bằng quạt tay, nhìn thì di chuyển, nhưng không đi xa được. Nhìn thì di chuyển, nhưng không đi xa được. Mỗi lần chính phủ bơm tiền là một lần giá trị đồng tiền trong túi dân bị rút cạn như nước rút khỏi ao, lạm phát không đến ngay. Nhưng nó như con nước ngầm, âm ỉ, rồi bất ngờ dâng cao. Tiền nhiều mà hàng hóa không tăng tương ứng, thì giá cả sẽ leo như dây bầu gặp nắng. Người chịu trận là bà con thu nhập thấp, những người mà chính phủ hứa sẽ bảo vệ, nhưng lại bị chính sách làm cho nghèo thêm. Nền kinh tế như cái chòi mục, chỉ chờ gió lớn. Khi nền kinh tế phụ thuộc vào chi tiêu công, nó mất khả năng tự đứng vững, như cái chòi giữa đồng không có cột chống. Nếu chính phủ buộc phải cắt chi tiêu, cả hệ thống có thể sụp như lúa bị úng nước. Doanh nghiệp phá sản, công nhân thất nghiệp, người dân mất niềm tin, suy thoái sẽ đến nhanh như nước lũ tràn về. Có chuyên gia cảnh báo, nếu Mỹ ngừng chi tiêu thâm hụt trong năm 2025, suy thoái có thể lớn hơn 50% so với khủng hoảng năm 2008, như lũ tràn đê. Không kịp chạy. Cắt chi tiêu thì mất lòng dân. Tăng thuế thì bị phản đối, như người chèo xuồng giữa hai dòng nước xiết. In thêm tiền là cách ít đau nhất về mặt chính trị, nhưng lại là cách tệ nhất về mặt kinh tế. Họ đang đánh đổi niềm tin của dân để mua thời gian, như người câu cá bằng mồi giả. Lạm phát, con nước nằm im chờ gió. Lạm phát không biến mất, nó chỉ nằm im như con cá tra dưới lớp bùn. Người dân nhìn vào con số 2,9% và tưởng rằng giá cả đã ổn. Nhưng đó chỉ là lớp ván trên mặt nước, bên dưới, dòng chảy vẫn cuộn. Bạn đi siêu thị, thấy giá đô tăng, đổ xăng thấy ví nhẹ, đó mới là lạm phát thật. Nó gặm nhấm túi tiền từng ngày như con đĩa bám chân người lội ruộng. Các chuyên gia ước tính lạm phát thực tế có thể gấp đôi con số công bố, tức là 5 đến 6%, hoặc hơn. Chính cho ao đầy. Nhưng khi lãi suất giảm, tiền lại tràn ra thị trường, nhu cầu tăng, giá cả lại leo thang. Đó là vòng xoáy tiền tệ, một khi đã quay thì khó mà dừng. Lãi vay mua nhà giảm còn 5%. Người đổ xô đi vay. Nhưng nhà thì có hạn. Giá nhà tăng vọt như cá lóc nhảy khỏi lưới. Người dân phải trả giá cao hơn để có chỗ ở, thứ từng là nhu cầu cơ bản. Vòng xoáy ấy không chỉ xảy ra với nhà đất, mà còn với xe cộ hàng tiêu dùng, dịch vụ. Một khi lạm phát trở lại, nó sẽ dữ dội hơn, khó kiểm soát hơn, như con nước lũ sau đập vỡ. Những yếu tố bên ngoài như chiến tranh, xung đột, chính sách thuế, như gió lớn thổi vào con nước đang dâng. Nó làm cho lạm phát không chỉ là chuyện trong nước, mà là cơn bão toàn cầu. Phần 3. Cơn xoáy tài sản, ai biết lội sẽ bắt được cá, ai đứng yên sẽ bị nước cuốn. Lội sẽ bắt được cá, ai đứng yên sẽ bị nước cuốn. Bà con mình thử nghĩ coi, khi con nước lũ tràn về, người biết lội thì còn cơ hội bắt cá, còn người đứng yên thì chỉ có nước bị cuốn trôi. Trong nền kinh tế hiện nay, tài sản cũng giống như cá dưới nước, ai biết cách gom, biết cách giữ thì giàu lên. Còn ai chỉ cầm tiền mặt thì như người ôm rơm chạy lũ, càng ôm càng ướt. Trong 3 năm qua, lạm phát đã làm cho đồng tiền mất giá như cá khô gặp nước, tưởng là giữ được. Ai ngờ lại mềm nhũn.
Người cầm tiền mặt thì ngày càng nghèo đi. Còn người có tài sản, đất đai, nhà cửa, cổ phiếu thì như người có ghe máy, vượt lũ dễ dàng. Chính phủ và ngân hàng trung ương buộc phải tăng lãi suất để kéo lạm phát xuống, giống như người đắp đê ngăn nước. Nhưng đê cao thì nước lại tràn qua chỗ khác. Lãi suất tăng làm chi phí vay vốn cao. Doanh nghiệp khó thở. Người dân thắt lưng buộc bụng. Nhưng rồi, khi thấy nước rút, họ lại hạ lãi suất như người tháo đê sớm. Tiền lại tràn ra. Giá cả lại leo thang. Đó là vòng xoáy tiền tệ, như con nước xoáy giữa dòng. Càng chống càng bị hút vào. Người dân nhìn vào con số lạm phát 2,90% và tưởng rằng mọi thứ đã ổn. Nhưng đó chỉ là lớp bùn phủ mặt ao, bên dưới. Cá trê vẫn nằm đó, chờ thời. Giá cả vẫn tăng, chỉ là tăng chậm hơn. Giống như chiếc xuồng vẫn trôi, chỉ là không chịu mạnh. Bà con đi chợ, thấy giá rau, giá thịt, giá xăng, đó mới là lạm phát thật. Các chuyên gia ước tính lạm phát thực tế có thể gấp đôi con số công bố. Tức là nếu báo cáo là 2,9%, thì cảm nhận thực tế là 5 đến 6%, hoặc hơn. Giống như người bán cá nói giá 50.000, nhưng cân lên thì chỉ được nửa ký. Mưa. Nhưng nhà thì có hạn, xe thì không đủ, giá cả lại tăng vọt. Người dân phải trả giá cao hơn để có được thứ từng là nhu cầu cơ bản. Và vòng xoáy ấy không chỉ xảy ra với bất động sản, mà còn với hàng tiêu dùng. Dịch vụ xe cộ như con nước lũ tràn khắp đồng, không chừa chỗ nào. Lạm phát còn bị thúc đẩy bởi những yếu tố bên ngoài, chiến tranh xung đột, chính sách thuế. Những yếu tố này như gió lớn thổi vào mặt nước, làm cho con nước vốn đã động lại càng thêm dữ. Trong bối cảnh đó, tài sản trở thành nơi trú ẩn, như cái chòi giữa đầu mùa lũ. Ai có đất, có nhà, có cổ phiếu thì còn có chỗ đứng. Ai chỉ cầm tiền mặt thì như người đứng giữa đồng không. Không áo mưa, không xuồng. Phần 4. Kẻ thắng người thua, ai biết lội ngược dòng sẽ sống sót. Trong thời buổi con nước kinh tế đang đổi dòng, người sống sót không phải là người có cơ bắp to, mà là người biết chèo xuồng theo hướng mới. Đây là thời đại của sự thích nghi, ai biết đổi hướng, biết bơi ngược dòng sẽ còn cơ hội bắt cá. Còn ai cứ đứng yên giữa dòng, sẽ bị cuốn trôi như lục bình không rễ. Trong bức tranh kinh tế đầy sóng gió mà ta vừa trèo qua, có một sự thật như cá rô nằm dưới lớp bùn, người lao động đang gồng mình chống đỡ. Còn giới đầu tư thì âm thầm thả lưới, bắt cá từ chính sự hỗn loạn đó. Đây không phải là chuyện mới, mà là quy luật như con nước lớn mùa lũ, tiền luôn chảy về nơi biết sinh lời. Trong hệ thống kinh tế hiện đại, mọi hành vi, từ tiêu dùng, sản xuất đến tích trữ, đều xoay quanh ba nhóm, người tiêu dùng, người kinh doanh và nhà đầu tư. Ba nhóm này tạo thành một tam giác quyền lực, ai không hiểu thì mãi mãi ở đáy tháp. Như người chèo xuồng mà không biết hướng gió. Phần lớn bà con mình đang ở vai trò này. Đi làm, nhận lương, rồi dùng tiền mua gạo, trả tiền điện, đi chợ trả tiền điện, đi chợ giải trí. Mỗi lần tiêu tiền là một lần góp nước vào ao của doanh nghiệp. Nhưng sau khi trừ chi phí, dòng tiền ấy không nằm lại trong tay người lao động, nó chảy thẳng vào túi nhà đầu tư. Về bản chất, người tiêu dùng đang nuôi sống một hệ thống mà họ không làm chủ, như người nuôi cá cho người khác bắt. Họ vận hành doanh nghiệp, từ quán cà phê nhỏ đến tập đoàn lớn. Họ tuyển người, bán hàng, định giá, nhận tiền từ khách. Họ là trung gian giữa người tiêu dùng và nhà đầu tư, như người chèo xuồng chở hàng giữa hai bờ sông. Nhiều người nghĩ làm chủ doanh nghiệp là đỉnh cao. Nhưng nếu không hiểu một điều cốt lõi, rằng tài sản thực nằm ở quyền sở hữu lâu dài và khả năng sinh lời, thì họ cũng chỉ là người làm thuê cho đồng vốn. Nhóm người ít được nhắc đến trong sách vở, nhưng lại là người điều khiển cả dòng chảy tài chính. Họ không cần tạo ra sản phẩm, không cần điều hành doanh nghiệp, không cần làm việc 8 tiếng. Họ chỉ cần biết nơi nào có tiềm năng, thả vốn đúng lúc và chờ cá vào lưới. Bạn ăn tô phở, họ hưởng lợi từ cổ phiếu chuỗi nhà hàng. Bạn trả tiền thuê nhà, họ hưởng từ quỹ đầu tư bất động sản. Bạn đổ xăng, họ kiếm lời từ cổ phần công ty dầu khí. Dù bạn làm gì, tiền vẫn chảy về túi họ, vì họ là chủ thực sự của hệ thống. Trong thời kỳ lạm phát, nhà đầu tư chiếm lợi thế tuyệt đối. Khi giá cả tăng, đồng tiền mất giá, người tiết kiệm thì nghèo đi từng ngày. Nhưng tài sản như đất đai, cổ phiếu, vàng bạc lại tăng giá.
Người giàu không giữ tiền mặt, họ để tiền nằm trong tài sản như người giấu cá dưới lớp bùn. Tiền phải luân chuyển như nước trong mưa, nếu để yên là bị đóng rêu. Mỗi đồng tiền nằm yên là một đồng tiền chết. Và trong cuộc chơi kinh tế, ai để tiền chết là kẻ thua cuộc. Lạm phát là ác mộng với người nghèo. Cho nhà đầu tư, giá hàng hóa tăng, doanh thu tăng, lợi nhuận tăng, cổ phiếu tăng, nhà đầu tư lại giàu thêm. Vòng quay ấy cứ tiếp tục, bất chấp sự khốn khó của người làm công. Mỗi lần bạn trả thêm vài chục ngàn cho món hàng, hãy nhớ, phần lớn số tiền đó không về tay người bán, mà đi vào báo cáo lợi nhuận của tập đoàn, rồi vào túi cổ đông. Kịch bản nào cho năm 2026, cơ hội cuối cùng hay cơn lũ cuối? Chúng ta đang bước vào ngưỡng cửa của năm 2026 với kỳ vọng, lo lắng và hoang mang. Bề ngoài thì như mặt sông lặng gió, lạm phát giảm, chứng khoán hồi phục, AI mang đến cơ hội mới. Nhưng bên dưới là dòng chảy ngầm, như nước xoáy dưới chân cầu. Câu hỏi không phải là có biến động không, mà là ta sẽ đi theo kịch bản nào, tận dụng cơ hội cuối cùng hay bước vào chu kỳ khủng hoảng kéo dài. Ba dòng nước xiết đang chồng lên nhau. Số 1. Nợ công toàn cầu, Hoa Kỳ gánh hơn 37.000 tỷ đô la. Chi tiêu vượt thu thuế, buộc phải vay thêm. Đây là quả bom hẹn giờ, nếu Mỹ trượt chân, hiệu ứng domino sẽ lan ra toàn cầu như nước vỡ đê. Số 2. Chính sách tiền tệ, Fed đang tiến thoái lưỡng nan, hạ lãi suất để cứu thị trường lao động. Nhưng nếu nới lỏng quá nhanh, lạm phát sẽ bùng nổ trở lại. Năm 2026 có thể là điểm vỡ của mô hình kinh tế dựa vào nợ. Số 3. Áp lực từ công nghệ AI tạo ra sự mất cân đối giữa kỹ năng hiện tại và nhu cầu mới. Hàng triệu người có nguy cơ bị thay thế, nhưng không đủ nhanh nhạy để thích nghi. Tỷ lệ thất nghiệp ngầm tăng, sức mua yếu, doanh nghiệp thu hẹp, lại cắt giảm nhân sự, vòng luẩn quẩn bắt đầu như nước xoáy giữa mùa lũ. Cơ hội cuối cùng như con nước chuyển mùa. Không phải mọi kịch bản đều tăm tối. 2026 có thể là cơ hội cuối cùng để tái cấu trúc hệ thống tài chính, lao động và công nghệ. Nếu các quốc gia dám cắt chi tiêu vô hiệu, đầu tư vào giáo dục công nghệ, nâng cấp kỹ năng số, thì đây có thể là bản lề để bước sang chu kỳ tăng trưởng mới, bền vững hơn. Điều kiện cần là sự dũng cảm chính trị. Nhưng điều kiện đủ là chính bạn, người dân, phải thức tỉnh khỏi giấc mộng an toàn giả tạo, chủ động học hỏi và đầu tư vào chính mình như người biết lội ngược dòng để bắt cá giữa con nước lớn. Phần 5. Thức tỉnh hay bị bỏ lại, con nước cuối cùng đã dâng. Bà con mình ơi, thời đại trông chờ vào bảo hiểm xã hội, lương hưu và trợ cấp như chờ con nước nổi để bắt cá đã tới hồi kết. Dân số thì già đi, người đi làm thì thưa dần, còn cái hệ thống phúc lợi thì như cái ao cạn, không đủ nước để nuôi cá. Trong bối cảnh đó, chỉ những người có tư duy đầu tư, biết chuyển hóa bản thân từ người tiêu dùng sang người sở hữu tài sản mới giữ được giá trị thật. Giống như người biết đổi từ trồng lúa sang nuôi cá khi đất nhiễm phèn. Ai không chịu đổi thì chỉ còn nước ngồi nhìn ruộng khô. Bạn sẽ đứng về phía nào? Tiếp tục là người tiêu dùng, đóng vai trò nuôi sống hệ thống mà mình không làm chủ? Hay trở thành người hiểu luật chơi, biết tận dụng dòng chảy để chèo xuồng ra khơi? Câu trả lời không nằm ở hoàn cảnh, mà nằm ở quyết định. Bạn không cần bắt đầu với nhiều tiền, bạn cần bắt đầu với đúng tư duy. Hãy học cách phân tích thị trường, quản lý rủi ro và biến kiến thức thành lợi nhuận, như người biết dùng lưới thay vì tay không bắt cá. Trong thời đại mà mọi thứ đều biến động như con nước đổi dòng, tài sản duy nhất không bị cuốn trôi chính là sự hiểu biết. Và nhà đầu tư là người sở hữu sự hiểu biết đó, họ là kẻ chiến thắng cuối cùng. Không phải vì họ giàu, mà vì họ biết chính xác mình đang làm gì. Bạn cũng có thể bước vào nhóm người đó nếu bạn dám thay đổi. Ngay từ hôm nay. Phần kết. Thức tỉnh hay bị bỏ lại? Chúng ta đang sống trong giai đoạn biến động dữ dội nhất của lịch sử kinh tế hiện đại, như mùa nước nổi bất thường. Không ai đoán được con nước sẽ lên tới đâu. Mọi quy luật cũ đang bị thách thức. Mọi cấu trúc quen thuộc đang lung lay như cây cầu gỗ gặp lũ. Trong video hôm nay, ta đã cùng nhau bóc tách sự thật. Việc làm không còn là nơi an toàn, nó đang bị tái thiết bởi trí tuệ nhân, tạo như ruộng bị cày lại từ gốc. Tăng trưởng kinh tế là giả tạo, được duy trì bằng quả bom nợ công như cái đập nước chờ ngày vỡ.
Lạm phát chưa bao giờ biến mất, nó chỉ nằm yên như cá tra dưới lớp bùn, chờ thời bùng lên. Công nghệ, đặc biệt là AI, là thanh gươm hai lưỡi, vừa mở ra cơ hội những ai không chịu học hỏi. Trong ván cờ này, người lao động đang gánh áp lực, còn nhà đầu tư là người thả lưới đúng lúc. Vậy bạn sẽ làm gì? Năm 2026 không phải ngày tận thế, mà là hồi chuông cảnh tỉnh. Giữa tâm điểm hỗn loạn, cũng là lúc xuất hiện những cơ hội lớn nhất như cá linh về mùa nước nổi. Ai biết giăng lưới thì đầy tay. Nhưng cơ hội chỉ dành cho người biết nhìn xa, biết dấn thân và biết thay đổi. Đây không phải thời đại của kẻ an phận, mà là thời đại của người hiểu luật chơi và dám chơi lớn. Bạn không cần nhiều tiền để bắt đầu. Không cần xuất phát từ vị trí cao, bạn chỉ cần 3 điều. Một tư duy đầu tư như người biết chọn giống cá tốt. Khả năng thích nghi nhanh như người biết đổi hướng chèo khi gió đổi chiều. Ý chí học hỏi không ngừng như người chăm ruộng mỗi ngày, dù nắng hay mưa. Ai còn bám víu vào lối sống cũ sẽ bị bỏ lại như xuồng mục giữa dòng. Ai dám bước ra khỏi vùng an toàn, đầu tư cho kiến thức, kỹ năng và tài sản sẽ là người sống sót và vươn lên mạnh mẽ sau khủng hoảng. Lựa chọn nằm ở chính bạn, thức tỉnh hôm nay hoặc hối hận cả đời. Thời gian không chờ ai, như con nước ròng không đợi người lội chậm. Còn bạn thì sao? Bạn nghĩ kịch bản nào dễ xảy ra nhất cho năm 2026? Và quan trọng hơn, bạn đã chuẩn bị hành động gì ngay từ hôm nay để bảo vệ tương lai tài chính của mình? Hãy để lại quan điểm ở phần bình luận bên dưới, chúng ta sẽ cùng nhau thảo luận. Thế giới tài chính luôn biến động, và những phân tích chuyên sâu chính là lá bàn giúp bạn không bị lạc lối giữa dòng. Nếu video này hữu ích, hãy nhấn nút thích để ủng hộ kênh, chia sẻ cho người thân. Và tất nhiên, đừng quên đăng ký và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ phân tích quan trọng nào giúp bạn bảo vệ tài sản và nắm bắt cơ hội. Cảm ơn bạn đã dành thời gian lắng nghe bài phân tích cùng Phú Lam. Hãy luôn giữ vững sự nhạy bén, như người biết nhìn trời đón nước, và hẹn gặp